Ê mọi người ơi, hôm nay là Halloween. Năm nay là cái năm đầu tiên mình ở Sài Gòn. Mình rất là háo hức không biết là Halloween ở Sài Gòn là thế nào. Hãy cùng mình để đi đến phố đi bộ xem Halloween là thế nào nhé. Mình đang ở Thảo Điền và bây giờ mình sẽ bắt metro để đến phố đi bộ. Let's go, come on. Mình đang đợi tàu. Hôm nay thì mình tin chắc là sẽ rất là đông, và mình đã chọn đi tàu để tránh tắc đường và tiết kiệm hơn một phần khá khá. Không biết là các bạn còn nhớ cái lần gần nhất mà các bạn đeo một chiếc mặt nạ là bao giờ không? Hôm nay là một ngày mà mọi người ai ai cũng hóa trang, ai ai cũng trang điểm, nhưng mà để cho dân trông quái dị hơn, để xấu hơn, để giống ma quỷ hơn. Thực ra Halloween vốn có nguồn gốc từ lễ hội của người châu Âu cổ đại khoảng hơn 2.000 năm trước. Với họ, đêm 30 tháng 10 là cái thời điểm ranh giới giữa thế giới người sống và người chết trở nên mờ nhạt. Linh hồn của những người đã khuất và cả những linh hồn xấu có thể quay lại trần gian. Thế nhưng mà người Việt của mình thì lại rất là sáng tạo và biến tấu Halloween thành một lễ hội hóa trang. Và mọi người tự do thỏa thích hóa trang thành những nhân vật, những gì mà mình cảm thấy thú vị nhất, thích nhất. Tôi thấy ga nhà hát thành phố rồi. Bây giờ sẽ đi lên trên xem có gì thú vị. Vừa bước ra khỏi ga thì mình đã nghe thấy rất là nhiều tiếng nhạc rộn ràng và những tiếng cười vang dội khắp mọi nơi. Cảm giác như thành phố đang biến thành một sân khấu khổng lồ. Tại sao mình lại nhắc tới cái mặt nạ trong ngày Halloween? Vì nó có một vài nghịch lý trong cuộc sống như thế này. Cái mặt nạ mà mình nhắc tới nó không hẳn là một cái chiếc mặt nạ vật lý, mà nó là những cái mặt nạ về cảm xúc, những chiếc mặt nạ vô hình. Bạn còn nhớ cái lần gần nhất mà bạn phải cười với khách hàng trong khi mà lòng mình đang gào thét? Lần gần nhất mà mình nói có thay vì là nói không với sếp? Và lần gần nhất mà các bạn đang khóc trong lòng nhưng vẫn cố tỏ ra là mình ổn vì sợ mọi người lo lắng? Lần gần nhất mà bạn phải cố đẹp vì sợ ai đó nói rằng chiếc váy bạn đang mặc rất là quê? Thì đúng bất ngờ dịp Halloween, người ta lại được tháo những cái lớp mặt nạ vô hình đó và đeo những chiếc mặt nạ vật lý. Nơi mà người ta vô danh, nơi mà người ta được làm những gì mà mình thích, những gì mà mình cho là điên rồ nhất. Chẳng còn ai quan tâm đến mình đang nghĩ gì. Mình nhận ra có lẽ Halloween không chỉ là ngày để đeo mặt nạ, mà thực tế nó lại là một ngày để người ta gỡ mặt nạ. Giữa dòng người ngày hôm nay, ai cũng hóa trang, nhưng lại có vẻ là thật hơn bao giờ hết. Mỗi người đều mang cho mình một câu chuyện, một nỗi sợ và một phần gì đó giấu kín trong họ. Có những người chọn hóa trang thành ma quỷ, nhưng thật ra là chỉ muốn nói rằng tôi cũng từng tổn thương. Có những người chọn nhân vật hoạt hình vì họ muốn được vui vẻ, hồn nhiên như ngày xưa. Có lẽ khi ta dám nhìn vào những phần xấu xí nhất của mình, ta mới thực sự sống thật. Thì không hiểu sao hôm nay đông quá trời luôn. Tôi thề với các ông là tôi ở Sài Gòn gần 6 tháng rồi, và rất là lâu rồi tôi mới đi đến phố đi bộ, như kiểu nhà quê mới lên đấy. Thôi hôm nay đông kín luôn, chưa bao giờ tôi đi đến phố đi bộ mà đông như này luôn. Có thể là tôi ở đây chưa đủ lâu. Ở phố đi bộ thì hôm nay mọi người chỉ có hóa trang thôi, hóa trang rất là đẹp luôn. Có một cái sự kiện của Viettel, nhưng mà có vẻ là ngày mai nó mới bắt đầu chứ không phải là ngày hôm nay. Bây giờ thì tôi sẽ đi đến khu Bùi Viện xem là có gì biệt ở đấy cũng cho rõ đi. Đi theo tôi. Mình cảm thấy thật là lạ, giữa một biển người ai cũng xấu xí một cách đẹp đẽ, không còn ai ngại ngùng hay lo bị đánh giá nữa. Mình chợt nghĩ nếu như mà ngày nào chúng ta cũng có thể sống như một đêm Halloween, được là chính mình, được nói thật lòng, được sống thật với những cảm xúc, thì cuộc sống này đúng là thật nhẹ nhõm biết bao. Còn bạn thì sao? Bạn có đeo một chiếc mặt nạ nào đó mỗi ngày không? Lúc đó một cái câu hỏi mà cứ lẩn vẩn ở trong đầu mình. Sự tự do này kéo dài vài tiếng của đêm Halloween. Nếu cả năm ta không thể vô danh sống thật, thì còn nơi nào đó chấp nhận sự thật của mình không? Không cần phải đợi đến lễ hội hóa trang này. I've never cared much for winter. Ice and snow leaves me totally cold. But something's up each year in December. I love it like a miner loves gold. Và cái câu hỏi đó nó đã dẫn mình đến đây, một cái quán bar dành cho cộng đồng LGBT. Mình chợt nghĩ
Nếu mà là người bình thường đã phải đeo mặt nạ để che cảm xúc, che những nỗi buồn, che giấu sự yếu đuối, thì những người trong cộng đồng này, một nhóm thiểu số, vẫn còn phải đối mặt với rất nhiều định kiến xã hội. Họ có lẽ phải đeo nhiều hơn những lớp mặt nạ vô hình. Họ phải đeo mặt nạ để hòa hợp này, để tránh những ánh mắt phán xét này, để được gọi là bình thường trong mắt những người khác. Vừa bước vào thì năng lượng hoàn toàn khác biệt, cũng vẫn là những tiếng nhạc, nhưng có một cái không gian rất là yên tĩnh ở trong lòng của sự chấp nhận. Yeah. Wow. Wake up to the money, turn me right on. You look like you got dressed with no lights on. A Superman that spin like a cyclone. Những ánh đèn tím, xanh, vàng ở đây có lẽ mờ ảo hơn, nhưng lại phản chiếu những nụ cười chân thật nhất hơn bất cứ ánh đèn flash nào ở phố đi bộ. Mình chợt nhận ra là nơi này là một cái chốn ẩn náu an toàn. Ở đây không ai cần phải hóa trang thành ai khác để được chấp nhận. Chẳng ai quan tâm chiếc mặt nạ cảm xúc bạn đeo trong ngày là gì, vì tất cả những người đều là những người cùng tần số, cùng hiểu những áp lực phải che giấu, và không có bất cứ một chuẩn mực nào được áp đặt. Và khi ở quán bar, mình cảm thấy như là mình vừa được thở một hơi thật là dài, thật là sâu, như vừa mới trút được một cái gánh nặng nào đó. Và có lẽ đây mới chính là tinh thần thực sự sâu sắc nhất của Halloween. Không phải là việc tạm thời giả trang thành ma quỷ, mà đó là lòng dũng cảm để được phép sống đúng với chính mình. Điều mà những người trong cộng đồng này phải chiến đấu để có được mỗi ngày. Sau khi mà đã quẩy hết mình và gần hết năng lượng rồi, bây giờ tôi sẽ đi nạp lại năng lượng bằng cách đi ăn bánh mì. Bánh mì xíu mại. Bánh mì xíu mại Han. Mọi người ơi, đang đói lắm rồi và bây giờ đang đi ăn đây. Ê mọi người ơi, cái xíu mại này ngon lắm luôn nè. Thế hôm trước ăn ở đây nữa là trời. Ê, ban đầu nha, em nghĩ là cái xíu mại này á, nó là cái bánh mì mà kẹp lên bên trong á. Cái này là không phải là style của Sài Gòn, mà cái này là bánh mì của Đà Lạt. Đà Lạt. Mình đã tập Grab và đang đợi tài xế đến. Hai nhà xuống rồi, cô bắt. Giờ em TikTok con ạ. Không, em không làm TikTok anh. Làm trên YouTube. Rồi em cảm ơn nha. Rồi. Yeah.